bạn nghĩ Em và Trịnh là một bộ phim xuyên tạc lịch sử tệ nhất mà mình từng xem, thì African Queens, Queen Cleopatra là phim tài liệu do Jada Pinkett Smith, vợ của Will Smith, điều hành sản xuất. Chỉ sau 4 ngày ra mắt trên nền tảng Netflix, series tài liệu này đã nhận hàng loạt phản ứng tiêu cực từ khán giả trên toàn thế giới. Trên trang đánh giá uy tín Rotten Tomatoes, series này chỉ nhận được 1% đánh giá tích cực của khán giả. Forbes cho biết đây là số điểm đánh giá thấp nhất từng ghi nhận được trong lịch sử. Ở thời điểm phát hành, bộ phim nhận số điểm đánh giá của giới phê bình là 88% và 22% điểm từ khán giả. Tuy nhiên, chỉ sau 4 ngày, số điểm đã tụt xuống thảm hại, với điểm giới phê bình chỉ là 11% và điểm của khán giả thấp kỷ lục 1%. Nguyên nhân chính dẫn tới đánh giá tiêu cực chính là tranh cãi về màu da của nữ hoàng Ai Cập trong bộ phim tài liệu này. Nữ diễn viên thủ vai Cleopatra, Adele James, cũng là người da màu có vẻ đẹp thuần châu Phi. Vậy, nữ hoàng Cleopatra là ai? Bà sinh ra ở Ai Cập vào khoảng năm 70 trước công nguyên. Nhưng trái với những suy nghĩ của nhiều người, nữ hoàng có lẽ không phải là người Ai Cập. Trên thực tế, bà thuộc dòng dõi những nhà cai trị hậu duệ của Ptolemy I, là một vị tướng và nhà sử học. Ptolemy đến Ai Cập cùng với Alexander Đại Đế. Tại đây, Ptolemy tự lên ngôi sau cái chết của Alexander Đại Đế vào năm 323 trước công nguyên. Do Ptolemy đã chiến thắng nhiều người Ai Cập bản địa vào thời điểm đó. Về cơ bản, họ chấp nhận các hậu duệ của ông như là dòng dõi mở rộng của các pharaoh. Nhưng Ptolemy đến từ Hy Lạp và gia đình ông dường như tránh kết hôn với người Ai Cập bản địa. Thay vào đó, họ thường kết hôn với nhau. Đây là một thực tế quan trọng bởi vì câu hỏi Cleopatra trông như thế nào thì người ta sẽ tò mò hơn Cleopatra có phải là người da đen hay không. Rất khó để trả lời một cách chắc chắn bởi dù nguồn gốc Hy Lạp của Cleopatra về phía cha bà đã được ghi chép rõ ràng, nhưng nguồn gốc người mẹ không rõ danh tính của bà thì vẫn chưa thể xác định. Trong cuộc đời của mình, bà đã say đắm trong cuộc tình với hai người La Mã quyền lực nhất thời đại, Julius Caesar và Mark Antony. Tương truyền vào năm 48 trước công nguyên, Cleopatra đã quyết định tới gặp Julius Caesar, nên cho người bọc mình trong một chiếc thảm và bí mật đưa tới chỗ của vị tướng La Mã. Họ nhanh chóng trở thành đồng minh và người tình của nhau. Không lâu sau, Cleopatra đánh bại em trai của mình, cũng là chồng của bà, Ptolemy 13. Những người đàn ông trong thời đại Cleopatra cho rằng thành công của bà là do ngoại hình, chứ không phải trí tuệ. Hầu hết họ không đề cập đến năng lực chính trị và khả năng thông thạo ngôn ngữ của nữ hoàng. Các triết gia thừa nhận sự thông minh quyến rũ của Cleopatra, nhưng những người khác, các nhà viết kịch, nghệ sĩ, nhà sản xuất phim Hollywood chủ yếu tập trung vào ngoại hình đẹp của nữ hoàng Ai Cập. Vậy Cleopatra thực sự trông như thế nào? Chúng ta không thể biết rõ điều đó. Bất chấp nhiều nỗ lực tìm kiếm, hài cốt của bà vẫn chưa bao giờ được tìm thấy. Khuôn mặt thật của nữ hoàng sông Nin vẫn là một bí ẩn cho đến tận ngày nay. Hãy follow kênh của mình để biết thêm nhiều bộ phim thú vị nhé!